Master Drive. Ogawa. Chị ơi, chị làm móng tay hay là móng chân chị? Ủa đâu làm gì đâu. Chị vô đây chị. À vô đây là tìm chị Trinh á. Bởi luôn á, bởi em nghiệp á, biết sao mập không? Nghiệp á em. Đúng rồi, em biết xài lắm. Dạ. Chị lên Facebook của em chị coi rồi. Lúc nào, ngày nào em cũng than vãn tiệm này vắng quá rồi em thả thính rồi này nọ. Lúc nào trên Facebook của em chị thấy cũng là khóc lóc, bi thảm, tình cảm Hàn Quốc đồ này nọ. Hay nghĩ rằng trước khi mà chúng ta muốn rời khỏi chiếc hộp thì chúng ta phải biết rõ ở trong cái hộp có cái gì đã. Hàng dành 2 tháng không làm gì cả và để tự đặt ra cho mình cái câu hỏi là mình thích làm gì. Và mình nhận ra một cái điều là mình thích âm nhạc, Hàng thích đọc sách và Hàng thích phim. Và lúc đó nó nảy sinh ra một cái ý tưởng là ô, nếu mình có khả năng viết và mình còn thích phim nữa thì tại sao mà mình không viết kịch bản phim. Hoàng Ngân xin kính chào quý khán giả của chương trình Hàng Ghế Đầu. Không biết quý vị đã hoàn tất việc nhà để sẵn sàng đón Tết hay chưa? Quý vị biết không, trong không khí cuối năm như thế này thì Hoàng Ngân vừa háo hức đón năm mới mà lại vừa nôn nao muốn gặp lại quý vị khán giả yêu dấu vào lúc 11 giờ trưa Chủ nhật hàng tuần trên sóng HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh để được chia sẻ với quý vị thật nhiều tin tức nóng hổi. Và người bạn đồng hành với Ngân trong số phát sóng hôm nay đó chính là Thùy Dung. Thùy Dung xin được gửi lời chào đến quý vị khán giả đang xem chương trình Hàng Ghế Đầu. Và Hoàng Ngân này, năm hết Tết đến thì nhìn vẻ mặt vui vẻ của Hoàng Ngân thì Thùy Dung nghĩ là Hoàng Ngân đang rất là háo hức mong chờ kỳ nghỉ Tết sắp tới đúng không? Đương nhiên rồi Thùy Dung, bởi vì Tết đến thì mình được nghỉ ngơi nè và còn được quây quần bên gia đình nữa. Thật ra thì ngoài những điều Hoàng Ngân vừa nhắc tới thì Thùy Dung còn mong chờ một điều rất là đặc biệt, đó chính là thưởng Tết. Không biết năm nay thì Thùy Dung mong chờ phần thưởng Tết như thế nào? Dĩ nhiên là phần thưởng phải càng to thì Dung càng thích rồi. Giỡn thôi, thật ra thì đối với Dung việc thưởng Tết thì không cần phải là một món quà đắt tiền mà đối với Dung nó phải thật ý nghĩa cơ. Ngân cũng không quan trọng phần thưởng ra sao, nhưng mà Ngân rất là thích cảm giác tò mò và hồi hộp không biết là mình sẽ được thưởng gì đó Thùy Dung. Vậy thì Thùy Dung hỏi thật nha, Hoàng Ngân có bao giờ tò mò xem là những người đồng nghiệp của mình được thưởng Tết gì không? Đương nhiên thì Ngân trả lời thật là Ngân cũng rất là tò mò, nhưng mà Ngân không muốn biết đâu, bởi vì mỗi người sẽ có một phần thưởng khác nhau tùy vào khả năng làm việc của mình. Thùy Dung cũng đồng ý với suy nghĩ đó, nhưng mà nếu như mà Hoàng Ngân vô tình biết được một người đồng nghiệp của mình có thể là đồng nghiệp mới nè, không làm tốt bằng mình nhưng lại được thưởng Tết to hơn hoặc là có giá trị hơn thì Ngân có ganh tị hay không? Thật ra thì đương nhiên là chúng ta sẽ phải chạnh lòng một chút, nhưng mà Ngân tin là một vị sếp thấu đáo thì sẽ không thưởng vô lý như vậy đâu. Vậy mà chị Ngọc Trinh, chị chủ của tiệm làm đẹp danh vọng lại gây ra một sự bất mãn trong lòng của nhân viên chỉ vì tiền thưởng Tết đó. Không thể nào đâu, bởi vì theo Ngân biết chị Ngọc Trinh nổi tiếng là một người sếp công tâm, chắc chắn là phải có uẩn khúc gì đó rồi. Thật ra thì Thùy Dung cũng đang rất nóng lòng muốn biết chị Trinh sẽ giải quyết vấn đề này như thế nào. Vậy thì chúng ta hãy cùng mời quý vị khán giả đến với chủ đề tuần này của tiệm làm đẹp danh vọng, đó chính là phần thưởng cuối năm. Mấy người không bao giờ hiểu được cái nỗi khổ của một người bán hàng online. Chị xác nhận lại, Cẩm Hò là nhân viên bán online của tiệm mình. Ngỡ ngàng chưa? Hò rất là biết cách tận dụng cái công việc của mình, sử dụng triệt để luôn. Sử dụng là triệt để luôn á, về Facebook nè, về PR truyền thông nè. Anh ơi, vào xem tim em có gì nào. Xem rồi, trống lỏng rồi, không có gì hết á. Làm gì mà không có gì được. Sắp đến Tết rồi cho nên chị phải dọn dẹp con tim chị nó trống rỗng để cho có người khác đi vào chứ. Mà em nè, tới đến nơi rồi hả, nhiều khách cho nên nó làm quá trời làm á. Cái lưng bây giờ á, muốn gãy luôn rồi đó. Trời, cái lưng còn đỡ. Còn em nè, đứng cắt tóc không nè, đứng mà muốn rụng cái cặp chân luôn á. Đâu. Đưa chị coi, đưa chị coi. Làm gì mà coi gì vậy? Coi cái chân nó rụng đâu. Đâu. Bậy tầm bạ. Em nói quá không hà. Nhưng mà nó nghe nè, không khéo á. Cuối năm này mình được á, chị Trinh thưởng cho mình nguyên 1 năm tiền lương đó. Trời ơi, bớt ảo tưởng lên đi chị ơi. Sao tưởng? Em đây là nhân viên mà năng nổ nhất công ty, làm từ trưa đến giờ mà chưa mơ thấy chuyện đó. Chị mới làm 1 tháng mà đòi thưởng cả năm. Không phải đâu em. Đâu ra? Không phải đâu, tại vì em thấy đó, cái tiệm của mình hả, ăn nên làm ra nè. Chắc chắn thế nào mình cũng sẽ được thưởng rất là nhiều tiền đó coi. Nhiều thôi, làm gì thưởng tới 5 như vậy. Chắc chắn là 1 năm mà, chị tin như vậy.
Chị Khách chị ơi. chị làm tóc hay làm nail chị? Chị ơi, chị làm móng tay hay là móng chân chị? Ủa đâu có làm gì đâu. Chị vô đây chị. Vô đây là tìm chị Trinh á. Bây giờ ở đây á, chị Trinh á chưa có về cho nên á, chị có gì cần giải quyết thì gặp một là anh Phương hay là em thôi chị. Thôi mặt em thì chị không dám gặp, em mặt ghê quá. Bé nhìn sợ quá. Thôi gặp anh Phương đi. Anh Phương, cho nói chuyện. Chị tìm ai? Không, anh giả bộ anh dạt ra một xíu giùm em được không? Đó, này đẹp hình này nè. Duyên dáng. Cũng vẫn lùn chứ không có cao mấy đâu. Bởi luôn á, bởi em nghiệp á, biết sao mập không? Nghiệp á em. Rồi em biết rồi chị, muốn gì chị nói đi. Ok. Chị cần giúp đỡ gì? Cho em gặp chị Trinh. Chị Trinh rất là bận. Tôi là quản lý cao cấp ở đây, muốn gì thông qua tôi đi, tôi sẽ báo lại chị Trinh. Không, nếu mà như vậy thì anh làm ơn anh nói lại với chị Trinh giùm em nha. Là có Cẩm Hò đến đây. Cảm ơn chị Trinh vì đã thưởng cho Cẩm Hò một phần thưởng cuối năm thật là hoành tráng lệ. Sao vậy, cái thái độ gì vậy? Mọi người sao mọi người thái độ ngỡ ngàng quá vậy? Mới nói gì vậy? Mới nói gì? Thưởng cuối năm thật là hoành tráng lệ tới cảm ơn chị Trinh. Thưởng là thưởng cái gì? Thưởng là thưởng cho nhân viên chứ thưởng là thưởng cho ai? Đúng rồi, chị có nhân viên. Làm chỉ có chị nhân viên nào ở ngoài vô mà tự nhiên rồi thưởng là thưởng làm sao? Tôi nhân viên luôn, nói gì vậy? Tôi nhân viên nè. Là kỳ thay. Sao? Tôi là quản lý cao cấp ở đây, quản lý nhân sự ở đây. Mà tại sao nhân viên của mình tôi lại không biết? Đúng, trong khi tôi ăn dầm nằm về ngày nào cũng ở đây, hết giờ làm việc là ngủ tại đây luôn. Thì làm sao một người nhân viên khác ngoài Phương ra mà tôi không biết được? Nói dối làm tiền quá là khác. nực cười. Trời ơi, mấy cái người, hai cái nhân vật này quá là coi như là thiển cận. Cái gì? Tôi là một nhân vật. Khoan, cái gì? Nói cái gì? Thiển Ai cận. Thiển cận. Chửi cậu cận thị kìa. Ông chửi chị á. Chửi tôi hả? Chửi Thiển chị. cận có nghĩa là diễn thị, là nói chung là Gì? chửi tôi diễn dông á hả? Ừ. Quá đáng. Trời, Nói cho rõ đi. duyên dáng. Chửi chị thiển cận là bởi vì tại sao? Tại sao? Tôi chính là nhân viên bán hàng online của công ty chị Trinh. Làm sao tôi gặp được mọi người, làm sao mọi người biết được tôi? Hợp lý chưa? Nhưng trong quá trình đó tôi làm việc quá là xuất sắc, cho nên là đã được chị Trinh thưởng một phần thưởng. Ôi ơi, tao nói nó bự trà bá lửa, đi du lịch đâu nghe đâu cũng độn á, đi du lịch xa rồi còn được tặng gì nữa đó. Ủa cô đừng có vô lý nha. Quá vô lý. Gì? Thưởng là thưởng cho những người bỏ công sức ra ở đây phục vụ cho cái tiệm này. Đúng. Chứ đâu phải ngồi ở nhà bán online lấy công ở đâu. Còn Đúng. đây nè, phải ngồi dũa Vậy móng đây nè. tay móng chân nè, là muốn Quéo hết hết tay chân, cô biết không? còng lưng luôn. Gặp khách trực tiếp nè, tụi tôi phải là người chịu rủi ro trực tiếp từ khách hàng. Rủi ro Cô biết gì? không? Rủi ro Khi gì? khách hàng bước vô nè, đây tôi kể cho cô Rồi, nghe. tôi Đó, khách hàng bước vô nè, khách hàng bắt đầu bước vô. đi rửa chân nè, lột ra đi. Em Vậy rửa nè. chân cho chị. Đó, rửa chân nè. Trời ơi, chị ơi, Sao giống vậy? như là 100 năm chị không biết rửa chân ngày sau đó, nó nặng mùi quá. Rồi chưa kể hả chị ơi, em làm móng cho em. Làm móng cho chị. Nó trời ơi, ngồi khép lại luôn chị ơi, kinh khủng lắm. Tụi tôi chịu biết bao nhiêu khách, thấy không? Tôi đã vậy đi, còn Phương sao Phương? Đó, của tôi mới chua chát đây nè. Sao anh? Cắt tóc cho người ta. Cắt tóc à? Đây, cắt đi anh ơi, cắt giùm em. Cắt tóc là phải đứng Mỏi. Rồi sao nữa? Rồi sao nữa? Trời ơi, tào lao quá, bước xuống đây. Sao gọn vậy ông? Sao gọn vậy? Tức là tại vì đang đau chân đó, bị giãn tĩnh mạch, đau đau gót chân. Nhưng mà mấy người làm sao bằng tôi? Sao? Mấy người không bao giờ hiểu được cái nỗi khổ của một người bán hàng online. Ủa? Hiểu là hiểu sao? Trời, em chịu không hiểu đâu. Hiểu gì nói đi, Khổ không dữ lắm. Nghĩ sao vậy, em bán hàng online một ngày là em phải thức. Em thức 24/24, không bao giờ được nghỉ nha, không bao giờ được ngủ luôn nha. Đó em canh điện thoại tiết lên cái alo, dạ em nghe chị ơi. Làm ơn em ơi, bơm hàng bên bưu điện, chị là bên bưu điện nè, bên khách bơm hàng rồi em ơi ra nhận hàng giùm chị. Dạ nhiêu chị, đơn hàng mình nhiêu? Đơn hàng 8,7 triệu em. Trời ơi, bơm một lần 8,7 triệu. Trời ơi, chị thấy không, khổ tâm lắm. Ủa, cái gì đây? Cái gì mà em đang nói có nó sừng lên, nó đồng cảm với em vậy? Đồng cảm. Ghé massage. Nó hiểu được tiếng người á chị ơi. Hiểu đâu mà hiểu. Ghé massage nè, bà dựa vô đây bấm cái nút người ta nè. Vậy hả? Thấy không? Trời thấy hả, hiện đại mà. Hiện đại rồi. Vậy tối ngày chui nhà bán online không, mấy cái này sao biết được? Phải tức còn nữa mới kể cho mà nghe. Khó khăn cái gì nó thẳng khó khăn lắm. Trời ơi, thì đặt hàng thì 3 giờ sáng thì đi ngủ đi, lo đặt hàng. Tự nhiên đặt hàng, chị ơi, vô fanpage của mình chị ơi. Y bờ hai người hiểu cái gì không? Y bờ hiểu cái gì không? Là cái y với bờ. Y bờ là inbox đó. Rồi xong vô hỏi một câu rất là bất lịch sự. Hỏi cái gì mà bất lịch sự? Mà sự? em nhịn, cái trường hợp này mà phải nhịn nó mới đau nào. Hỏi cái gì? Nhiêu? Trời ơi, hỏi mua đồ người ta nhiêu? Thì ta hỏi đàng hoàng, hỏi nhiêu là biết giá, hỏi trả người ta đi. Chị ơi cái này nhiêu, bạn ơi cái này nhiêu vậy? Có chữ nó thiện cảm vô không? Không đâu, khó khăn sao ấy, tiếng Việt người ta đầy đủ vậy mà. Đó, tức lắm chị, rất là nóng trong người, rất là bực. Nhưng
Em luôn rất là điềm tĩnh trước những hoàn cảnh đó và đạt được thành tích rất cao trong năm học vừa qua. Gì năm học bà học gì năm học? Quên năm Trong năm bán online của bà là vừa qua đúng không? năm bán Bà online vừa nín qua. đi, bà nín luôn đi, tôi nói cho bà biết, bà có như thế nào kệ bà, tôi không quan tâm. Nhưng điều quan trọng với tôi là tôi không tin bà là nhân viên ở đây, tôi không bao giờ tin. Tôi là nhân viên. Bà không tin Không bà bao đi giờ về. có chuyện đó. Không bao giờ. Quản lý ở đây mà làm gì? Chị Trinh. Dạ Chị chị. Trinh Hai ba đứa đứa đừng đừng nói cãi chị. nhau Chị nữa. phân sự này đi, tự nhiên nhận là nhân viên của mình trong khi em là quản lý nhân viên. Đó, em làm ở đây suốt có gặp đâu mà nói là nhân viên là sao, không tin được. Em mấy năm rồi chị? Em mấy năm chị biết mà. Chị xác nhận lại Cẩm Hò là nhân viên bán online của tiệm mình. Ngỡ ngàng chưa? Sao kỳ vậy chị? Hồi nãy giờ á, chị đứng ở ngoài đó đó, chị nghe hết rồi. Phương ha, làm tóc cho khách đúng không? Mỏi lưng nhức chân đồ này nọ đúng không? Dạ Nghỉ có. ở nhà đi em. Dạ đâu có, em làm thấy thoải mái lắm chị, đâu có mệt nhọc gì đâu. Trời, như bánh tráng gì, hai mặt dễ sợ. Còn Trang nữa, Dạ, sao làm vậy? móng chân cho khách thôi đúng không? Nghỉ đi. Không có chị, cái đó là giống như chị nghe ai nói than cho em, đâu có em làm cho khách em rất là thoải mái. Sao chị ơi? Còn Cẩm Hò nữa. Dạ. Nhiều khách điện thoại quá nhức đầu đúng không? Nghỉ, bỏ số điện thoại cho khỏe. Không chị, em bị bệnh đó, em bị bệnh nặng lắm mà mỗi lần khách gọi điện thoại em tỉnh liền, em khỏe liền chị. Làm như cái tiếng gọi của khách như thuốc vậy Có chị. năng lượng, Phải có gọi năng lượng, có có năng năng lượng. lượng lên liền. Không chị, khỏe lắm, em khỏe lắm. Thiệt. Nhưng mà chị giải quyết này là ngày sao chị? Nhân viên. Sao chị đòi thưởng với bả là sao? Đây, để chị phân tích cho tụi em nghe. Nãy giờ em đang là kiểu như là ganh tị với cái phần thưởng của Hò đúng không? rồi, Mà thật em sự đó. nãy giờ chị ngồi trên văn phòng á, chị nghe tụi em chị buồn hết sức luôn á. Dạ, Đứa đó. nào cũng không biết trân trọng cái công việc của mình hết trơn á. Là sao chị nói rõ tụi em hiểu hơn được không ạ? Đây, Hò đây, làm cho nhân viên bán online đúng không? Dạ. Hò rất là biết cách tận dụng cái công việc của mình, sử dụng triệt để luôn. Sử dụng là triệt để luôn á, về Facebook nè, về PR truyền thông nè. Còn em thì sao Phương? Mấy cái đó ai không biết xài, đơn giản mà chị. Đúng rồi, em biết xài lắm. Dạ. Chị lên Facebook của em chị coi rồi, lúc nào ngày nào em cũng than vãn tiệm này vắng quá rồi em thả thính rồi này nọ. Thay vì những câu em thả thính, thay vì những câu em than là khách hôm nay gặp trời ơi gì đó, thì em dùng những cái câu khác để kéo khách tới tiệm mình cũng được vậy. Em đừng có đó mà hớn hở, em cũng vậy đó. Lúc nào trên Facebook của em chị thấy cũng là khóc lóc bi thảm tình cảm Hàn Quốc đồ này nọ. Tóm lại Thầy cái ơi. vụ thưởng là sao? Nhưng mà vụ Nói- thưởng là sao chị? Tụi Nói em cho mọi người hiểu đi chị, mấy bạn nãy giờ phân bì với em quá à. Thật ra là hôm nay á, chị đến đây á là có một cái thông báo mới về cái vụ thưởng lương cho nhân viên của mình cuối năm. Dạ. Nói sao chị? Theo như tụi em biết á, là nhân viên của mình sẽ được thưởng là 3 tháng lương cộng với lại một chuyến du lịch đúng không? Dạ đúng. Nhưng mà năm nay có một sự đặc biệt. Sao chị? Đặc biệt cho nhân viên nào làm xuất sắc nhất. Nhưng mà làm sao để được ta? Ví dụ như là nhân viên xuất sắc nhất hả chị? Đúng rồi. Em sợ em chưa đủ quá, không ấy cho em đi làm thêm đi. Em tới đây em làm tại chỗ của mình, em bồi dưỡng thêm kinh nghiệm đó. Rồi để em đạt được cái mục tiêu đó. Đó, hai đứa thấy Cẩm Hò chưa? Được, em sẽ nhận nhiệm vụ sẽ dạy cho Cẩm Hò những cái căn bản ở đây. Chị ơi chị, vậy thì á em sẽ học tập theo chị Hò, em sẽ online nè, bán hàng online đó, em giới thiệu về cái sản phẩm của nail của mình để cho ta biết tới tiệm nail của mình ta làm nhiều hơn. Chị em luôn, chị em Với luôn. lại em sẽ chỉ cho cô ấy biết cách làm móng, làm nail, làm này kia cho khách. Thấy chị? Đúng vậy chứ, công nhận cái máy này có tác dụng ghê luôn á. Khách nào cũng thích, giờ tới nhân viên mình cũng phấn đấu để được cái nó. Đúng Vậy rồi thì- chị. Vậy thì tụi mình cùng cố gắng nha. Đúng, cố gắng là năm nay phải đạt được cái mục tiêu này nha chứ. Để được cái ghế massage nè. Đúng như Đúng vậy. rồi, Thôi đúng chia rồi, nhau đúng làm rồi, đi đi kìa. chơi. Thôi, Cảm ơn đi chơi, mọi người ơi thích quá. Rất Đi luôn làm, rồi. đi làm. Chị Ngân, máy quay rồi kìa, đừng có bấm điện thoại nữa. À, xin lỗi nha. Tại vì Ngân đang xem một cái tin tức rất là nóng hổi của một người mà Ngân hâm mộ, đó chính là công nương Meghan Markle. À, nếu vậy thì Thùy Dung đã biết bài báo đó rồi. Vì sáng nay Thùy Dung có đọc được, và theo thông tin đấy thì Thùy Dung được biết chỉ sau 6 tháng khi làm dâu hoàng gia Anh thì Meghan đã tiêu tốn khoảng 509.278 đô la Mỹ cho sở thích thời trang của mình. Và đặc biệt con số thực tế còn có thể cao hơn nữa vì nhiều trang phục vẫn chưa được tính. Như vậy là Meghan đã vượt mặt chị dâu của mình, công nương Kate Middleton tới 3 bậc. Và khoản chi tiêu vào váy áo của Meghan Markle đã nhiều gấp 6 lần chị dâu Kate Middleton của mình luôn đó Thùy Dung. Đúng vậy, và nếu như Kate luôn trung thành với gu ăn mặc thanh lịch, kính cổng cao tường thì Meghan lại có những sự lựa chọn đa dạng hơn và thường xuyên phá vỡ những quy tắc của hoàng gia. Thùy Dung nghĩ rằng đây là một việc rất là dễ hiểu, tại vì công nương Meghan xuất thân là một nữ diễn viên, vì vậy việc ăn mặc đẹp không phải là thử thách khó đối với cô. Nếu mà nói như vậy thì một kỹ năng bắt buộc phải có của người diễn viên là kỹ năng ăn mặc, đúng không Thùy Dung? Thật ra thì Thùy Dung nghĩ đây không phải là kỹ năng bắt buộc mà lại là một năng khiếu. Có giống như là đôi khi mình đang làm một nghề này mà lại có năng khiếu tiềm tàng cho một nghề khác vậy. Vậy thì lỡ khi mình đang làm nghề này mà lại phát hiện ra mình có khả năng với một nghề khác, chẳng lẽ mình phải bỏ công việc đang làm hay sao Thùy Dung? Thùy Dung nghĩ là tại sao không? Tại vì nhiều khi chúng ta cũng phải biết mạnh dạn từ bỏ sự nhàm chán để có thể tìm tới một cơ hội mới thú vị hơn. Ý Thùy Dung là mình phải nhảy việc hay sao?
Thì Dung nghĩ không phải là nhảy việc mà có thể gọi là nhảy nghề luôn đó. Và học một cái nghề không phải là đơn giản và cũng mất không ít thời gian. Nếu phải nhảy việc hay là nhảy nghề thì Ngân sẽ chọn một ngành nghề liên quan tới chuyên môn trước giờ của mình thôi. Nếu vậy thì Hoàng Ngân nghĩ sao khi mà một giáo viên dạy hóa trở thành một nhà biên kịch? Ngân cảm thấy là hai nghề này không liên quan gì nhau luôn. Bởi vì nếu là nghề giáo viên dạy văn và nghề viết lách thì còn có thể liên quan, còn dạy hóa thì phải chuyển sang làm nhà khoa học chứ. Vậy mà Thùy Dung lại biết một người thầy dạy hóa lại là biên kịch của những bộ phim cực kỳ ăn khách như là Mùa Viết Tình Ca, Mặt Trời Con Ở Đâu và Bom Tấn, Em Chưa 18. Có phải là Thùy Dung đang nói đến biên kịch Trần Khánh Hoàng không? Ngân rất là thích phim ảnh viết. Ngân đã xem Em Chưa 18 3 lần và Mùa Viết Tình Ca 2 lần luôn đó. Vậy không biết Hoàng Ngân có biết một thông tin rất là thú vị, đó chính là kịch bản của phim Mùa Viết Tình Ca đã từng bị nhà sản xuất khắp thành phố Hồ Chí Minh này từ chối đó. Ồ, khoan nha, vụ này thì Ngân chưa nghe. Và có vẻ như là chuyên mục Ai Là Ai hôm nay sẽ mang đến những bí mật thú vị cho chúng ta. Và chúng ta đừng tiết lộ thêm nữa. Hãy nhường quyền bật mí cho chính biên kịch Trần Khánh Hoàng nha. Và Thùy Dung cũng đang rất muốn đón xem nhà biên kịch này có thể tự kể câu chuyện của cuộc đời mình hấp dẫn như cách kể câu chuyện của người khác hay không. Bây giờ thì Hoàng Ngân và Thùy Dung xin mời quý khán giả cùng nhau đến với chuyên mục Ai Là Ai để cùng biết thêm về công việc và những dự định sắp tới của nhà biên kịch tài năng Trần Khánh Hoàng. Đến với nghề biên kịch phim, trong 3 năm tiếp theo thì kịch bản này liên tục bị từ chối. Nhiều khi mình còn cảm thấy vui nữa. Và mình cần phải làm một cái điều gì đó. Ta phải biết rõ ở trong cái hộp có cái gì đã. Nè, đừng có bắt chước làm cái ế nha Trang. Ế giờ là xu thế đó gì bà. Xin chào khán giả của chương trình Hàng Ghế Đầu, chuyên mục Ai Là Ai. Tôi là Trần Khánh Hoàng. Biên kịch Trần Khánh Hoàng, tác giả của siêu phẩm phòng vé Em Chưa 18. Dù không phải tác phẩm đầu tay, nhưng kịch bản này đã mang đến cho Trần Khánh Hoàng nhiều cơ hội và cả thách thức trong nghề. Nghiêm túc, nỗ lực không ngừng nghỉ và luôn lạc quan với giấc mơ khám phá những chân trời điện ảnh mới. Biên kịch trẻ Trần Khánh Hoàng đang là cái tên được các nhà sản xuất, đạo diễn đặt niềm tin cho nhiều dự án điện ảnh tương lai. Hoàng có cái kịch bản đầu tiên là năm 2016, tính đến giờ là Hoàng đã hoạt động trong ngành phim được gần 4 năm. Hoàng tốt nghiệp đại học sư phạm, chuyên ngành hóa học và Hoàng từng đi dạy phổ thông trong vòng 3 năm. Thì qua một cái khoảng thời gian thì mình cảm thấy là mình đang lặp lại chính bản thân mình và mình cần phải làm một cái điều gì đó tươi mới hơn và thử thách hơn trong cuộc sống. Đó là lý do mà Hoàng nghĩ ở bên ngành giáo dục để mà chuyển sang tìm kiếm cơ hội cho mình trong ngành viết lách. Hoàng luôn luôn tìm kiếm những cái sự thay đổi, những cái sự khác biệt ở bản thân mình. Đó là lý do mà Hoàng muốn tìm những cái công việc nó giúp mình vượt ra khỏi những cái khuôn khổ thông thường. Và nghề viết nó cho Hoàng cái cảm giác đó, cảm giác tự do và làm những điều mình thích. Trong giai đoạn khoảng năm 2009 thì nghề copywriter là một cái nghề rất là hot. Và khi mà Hoàng muốn thử sức với nghề viết thì Hoàng đã tham gia một số lớp huấn luyện về copywriter. Hoàng bắt đầu xin vô công ty quảng cáo ở vai trò là junior copywriter. Và sau 4 năm thì mình thăng tiến được vai trò content manager. Sau 4 năm hoạt động trong ngành quảng cáo thì Hoàng lại lặp lại cái cảm giác cũ. Đó là mình cảm thấy mình đang lặp lại bản thân mình. Và Hoàng quyết định là Hoàng cho mình một cái thời gian nghỉ. Hoàng dành 2 tháng không làm gì cả. Và để tự đặt ra cho mình cái câu hỏi là mình thích làm gì. Và mình nhận ra một cái điều là mình thích âm nhạc, Hoàng thích đọc sách và Hoàng thích phim. Và lúc đó nó nảy sinh ra một cái ý tưởng là nếu mình có khả năng viết và mình còn thích phim nữa thì tại sao mà mình không viết kịch bản phim. Và đó là cái điều để mà dẫn Hoàng đến với nghề biên kịch phim. Khi mà Hoàng nghỉ việc ở công ty quảng cáo, cái quyết định đó rõ ràng là khó khăn hơn so với cái quyết định mà khi mà mình nghỉ dạy cấp 3. Một phần là tại vì mình đã dành rất là nhiều thời gian mình đầu tư vô ngành quảng cáo và mình đang có được một cái vị trí công việc rất là tốt. Tuy nhiên là Hoàng vẫn cảm thấy là mình là người trẻ và nếu mà mình tiếp tục làm cái điều mình không thích thì những năm tiếp theo nó không còn là một cái gì đó vui vẻ trong cuộc sống của mình nữa. Và điều đó nó cũng sẽ ảnh hưởng tới chất lượng công việc. Cho nên sau khi cân nhắc thì Hoàng quyết định là Hoàng nghỉ việc ở bên ngành quảng cáo để mà toàn tâm toàn ý theo đuổi nghề biên kịch. Sau khi mà Hoàng có cái ý tưởng là mình sẽ viết kịch bản phim thì Hoàng tìm đến một số người bạn giống như là anh Lê Thanh Sơn hay là anh Thắng Vũ và nhờ
họ cho mình một số cái lời khuyên. Và thật may mắn khi mà những cái anh đạo diễn đó đã cho Hoàng một số cái tài liệu cũng như những cái kịch bản mẫu để mình có thể tham khảo, mình biết rõ là biên kịch nó khác với lại những cái thể loại khác là như thế nào. Và Hoàng rất là phấn khích, Hoàng cảm thấy là Hoàng đang tìm được một cái gì đó mới và đúng đắn. Hoàng mày mò tự viết, và với sự giúp đỡ của anh Thắng Vũ thì Hoàng đã hoàn thành được cái kịch bản đầu tiên vào năm 2015 là kịch bản Mùa Viết Tình Ca. Sau khi viết kịch bản Mùa Viết Tình Ca thì Hoàng rất là hào hứng mang nó đến với nhiều nhà sản xuất, nhiều đạo diễn với cái mong muốn là cái kịch bản này sẽ được hiện thực hóa thành phim và được giới thiệu với đông đảo khán giả. Tuy nhiên là trong 3 năm tiếp theo thì kịch bản này liên tục bị từ chối vì nhiều lý do, nhưng mà từ chung lại là mọi người cảm thấy chưa sẵn sàng cho một cái phim âm nhạc ở thời điểm này, tại vì đó là một cái chủ đề mà rất là kén khán giả. Tuy nhiên một cái điều mà Hoàng nhận được sau đó là mặc dù người ta không thể sản xuất ngay cái kịch bản Mùa Viết Tình Ca của mình, nhưng người ta đánh giá được cái năng lực viết kịch bản của mình và người ta cho mình một cái cơ hội để mà mình có thể phát triển những cái dự án tiếp theo. Đối với Hoàng thì cái việc viết nó giống như là cái việc mà chúng ta tập thể thao vậy đó. Nó cần phải qua sự rèn luyện cơ bắp hàng ngày. Sự sáng tạo ở trong nghề viết nó không đến từ việc viết kịch bản mà nó đến từ việc viết lại kịch bản. Mỗi lần chúng ta viết lại, chúng ta sẽ tìm thấy một cái điều gì đó mới mẻ ở trong câu chuyện, cũng như chúng ta thấy được những cái khuyết điểm của mình và chúng ta biết mình đang còn yếu ở đâu, chúng ta cần phải nâng cao những cái kỹ năng gì. Và một cái kịch bản thì thông thường là chỉ có 3 tháng để mà chúng ta viết cái sản phẩm đầu tiên thôi, nhưng mà có thể nó sẽ mất tới 3 năm để mà chúng ta hoàn thiện nó qua rất là nhiều lần viết lại. Một cái kịch bản hay dĩ nhiên nó sẽ xuất phát từ một cái ý tưởng thú vị, nhưng mà một cái ý tưởng thì nó chỉ là một phần nhỏ của cái câu chuyện thôi, nó không phải là một câu chuyện hoàn chỉnh. Và Hoàng nghĩ rằng một cái ý tưởng tốt thì nó cần phải được đỡ bằng một cái cấu trúc rất là vững vàng. Có rất là nhiều bạn trẻ khi mà tham gia vô nghề biên kịch thì lại muốn phá vỡ cấu trúc. Nhưng mà Hoàng nghĩ rằng trước khi mà chúng ta muốn rời khỏi chiếc hộp thì chúng ta phải biết rõ ở trong cái hộp có cái gì đã. Và mỗi ngày mỗi giờ Hoàng vẫn đang rèn luyện về cấu trúc, Hoàng vẫn cảm thấy là mình vẫn chưa thật sự làm chủ được những cái cấu trúc. Thì Hoàng hy vọng là tới một ngày nào đó mình làm chủ được cấu trúc, mình có thể phát triển được những cái ý tưởng hay, thì sẽ có những cái tác phẩm mà mình sẽ hơi liều lĩnh một chút xíu, mình thay đổi một chút xíu trong cấu trúc. Hoàng không nghĩ là Hoàng là một người viết thoại hay, và khi mà viết kịch bản thì Hoàng cũng chưa bao giờ đặt cho mình một cái mục tiêu là mình phải viết thoại sao cho hay. Nhưng mà Hoàng có một cái bí quyết để chia sẻ, đó là việc đầu tiên là mình cần phải viết sao cho đúng cái đã. Tức là nhiều khi mình thấy mình đi cà phê với bạn, cái mình thấy một cái câu hay, cái mình đem cái câu đó vào trong kịch bản, mình nghĩ nó là hay nhưng mà nhiều lúc nó không đúng, tại vì nó không phải là nhân vật nói. Vậy thì viết thoại đúng là phải xuất phát từ nhân vật. Chúng ta phải hiểu rõ cái cá tính của nhân vật là như thế nào, và khi họ nói câu đó thì chúng ta biết chắc chắn đó là nhân vật đó nói chứ không phải là một người nào khác. Thì Hoàng nghĩ là chỉ cần chúng ta viết thoại đúng thì nhân vật của chúng ta sẽ có một cái sự sống động, sẽ có một cái sức sống riêng biệt. Và điều đó nó làm cho bộ phim có một cái sinh khí khác với khi là chúng ta rập khuôn vô những câu thoại bình thường. Em Chưa 18 nó bắt đầu bằng một cái ý tưởng rất là đơn giản. Đó là một cái câu chuyện tình yêu tréo ngoe giữa một anh chàng playboy và một cô nữ sinh 17 tuổi. Và cái quá trình phát triển Em Chưa 18 nó cũng rất là vất vả. Tại vì Hoàng không phải là anh playboy và mình cũng xa cái lứa tuổi teen 17, 18 tuổi rất nhiều rồi. Chưa kể là mình cần phải tìm kiếm một cái góc kể chuyện nó mới mẻ, nó gần với lại cái thế hệ các bạn trẻ bây giờ. Làm sao mà mình nói được cái tiếng nói của họ từ bên trong chứ không phải là một cái người đứng ở ngoài nhìn vào. Thì điều này là một cái thử thách rất lớn, và Hoàng cũng phải tiếp xúc trò chuyện với các bạn, cũng phải coi những cái âm nhạc, phim ảnh, đọc những cái thứ mà các bạn share ở trên Facebook để hiểu cái tiếng nói của các bạn như thế nào. Và may mắn là bộ phim đã được các bạn trẻ đón nhận rất là nhiệt liệt. Sáng tạo lên một bộ phim nó là công sức của một tập thể chứ không phải riêng người biên kịch không. Có thể là những cái điều mình tâm huyết mình nghĩ nó là hay, nhưng mà qua cái góc nhìn của đạo diễn, qua góc nhìn của nhà sản xuất và qua cái sự cảm nhận của các bạn diễn viên, họ sẽ cảm thấy một cái điều gì đó khác. Và dĩ nhiên Hoàng tin là ai tham gia góp ý vô cái kịch bản, vô bộ phim cũng mong muốn làm cho bộ phim nó tốt hơn. Do đó thì khi mà mình ra rạp mình coi bộ phim nó có cái sự khác biệt thì Hoàng nghĩ mình
sẽ cảm thấy rất là bình thường với chuyện đó thôi. Nhiều khi mình còn cảm thấy vui nữa. Hoàng không nghĩ Em Chưa 18 là đỉnh cao của mình, tại vì Em Chưa 18 là cái phim thứ hai Hoàng ra rạp. Đối với Hoàng thì Em Chưa 18 nó là một kịch bản tốt, nhưng mà nó không phải là một cái gì quá lớn lao mà mình không thể vượt qua được. Và Hoàng đang cố gắng mỗi ngày mỗi giờ làm ra được nhiều kịch bản tốt hơn Em Chưa 18 để giới thiệu nó đến quý vị khán giả. Đối với Hoàng thì phim kinh dị là một cái đề tài mà mình rất là ngại tiếp xúc. Tại vì Hoàng rất là sợ ma, rất là nhát gan. Và thật ra là phim kinh dị cũng là cái thể loại phim mà mình ít coi nhất. Tuy nhiên khi mà có cơ may hợp tác trong dự án Thiên Linh Cái thì đó cũng là một cái động lực để Hoàng coi phim ma nhiều hơn, coi phim kinh dị nhiều hơn. Và mình học được một cái cấu trúc về việc xây dựng những cái nhịp hù dọa khán giả, khai thác đi sâu vô tâm lý của các nhân vật. Tại sao lại có những cái nỗi sợ đó và tại sao khán giả lại thích thú với cái nỗi sợ như vậy. Và điều đó nó cũng thay đổi rất là nhiều cái góc nhìn của Hoàng. Hoàng thấy cái thể loại đó là một cái thể loại rất là hấp dẫn và mình học được rất là nhiều từ nó. Hoàng nghĩ rằng công việc nào cũng vậy, chúng ta đều cần phải có cảm hứng. Nhưng mà cảm hứng nó chỉ là một phần phụ thôi. Quan trọng là chúng ta tập cho mình một cái sự rèn luyện về sáng tạo. Mỗi ngày mỗi giờ không cần biết là có hứng hay không, nếu mà chúng ta bắt buộc bản thân mình phải làm việc, phải viết thì nó sẽ trở thành một cái thói quen. Và đến một lúc nào đó thì dù không có cảm hứng đi chăng nữa, chúng ta vẫn có thể tiếp tục được cái công việc của mình và chúng ta hoàn thành cái dự án của mình đúng tiến độ để không ảnh hưởng tới công việc của các thành viên khác trong ekip. Và Hoàng nghĩ rằng cái việc mà mình đi du lịch, mình đi lang thang hay là thậm chí là mình cho mình một cái khoảng thời gian yên tĩnh ở một cái quán cà phê nào đó, nó là một cái mồi lửa nhen nhóm để chúng ta cháy lại cái năng lượng sáng tạo của mình. Và lúc đó thì những cái ý tưởng nó đã có sẵn trong mình, nó sẽ được cái cơ hội để mà nó nổi lên và nó bộc phát ra ngoài thành những cái con chữ. Nếu mà có cơ hội thì Hoàng luôn luôn làm những cái buổi chia sẻ, những cái workshop ngắn hạn để mà mình truyền lửa cho các bạn trẻ đam mê viết lách. Tuy nhiên là cái công việc đào tạo giảng dạy nó đòi hỏi rất là nhiều về kiến thức chuyên môn và Hoàng vẫn chưa sẵn sàng ở trong đó. Hoàng vẫn cảm thấy mình còn đang là một học sinh đang học làm phim. Hoàng nghĩ là bất cứ người sáng tạo nào cũng sẽ có một lúc nào đó muốn toàn quyền quyết định cái sản phẩm của mình. Hoàng cũng vậy thôi. Hoàng nghĩ là nếu mà có một cái sản phẩm nào đó mà Hoàng tự tin là Hoàng là người kể tốt nhất thì Hoàng sẽ xung phong làm đạo diễn cái kịch bản đó. Nhưng mà hiện tại thì chưa. Mong muốn của Hoàng chính là được thử nghiệm với nhiều thể loại khác. Hoàng đã có một số phim về đề tài gia đình, về đề tài tình cảm. Trong đầu năm 2019, Hoàng có 2 dự án ra mắt. Đó là phim Vu Quy Đại Náo vào cuối tháng 2 và phim Thiên Linh Cái vào cuối tháng 3. Vu Quy Đại Náo là một bộ phim hài, lãng mạn, nói về một nhóm bạn trẻ và khởi nghiệp bằng nghề tổ chức đám cưới. Thì Hoàng nghĩ rằng trong cái không khí đầu xuân và dịp ngày lễ tình nhân thì đây sẽ là một cái tác phẩm thú vị và mang lại nhiều cái cảm xúc cũng như tiếng cười cho các bạn khán giả trẻ. Xin cảm ơn quý vị khán giả đã lắng nghe những chia sẻ của Hoàng. Rất mong sẽ nhận được sự ủng hộ của quý vị và các bạn cho những sản phẩm mới của Hoàng cũng như là chương trình Hàng Ghế Đầu. Xin chào tạm biệt và chúc mừng năm mới. Chơi với 2 con mèo. Rất là nhiều người nhầm lẫn Hoàng là rapper, dancer. Hoàng nghĩ rằng thể loại slasher, giết người hàng loạt kiểu Halloween hay là thứ Sáu ngày 13 sẽ là cái thể loại mình không bao giờ mình thực hiện. Hoàng nghĩ rằng nếu mà chín mùi thì Hoàng có thể viết một cái cuốn sách chia sẻ những cái kinh nghiệm về biên kịch cho các bạn trẻ. Hoàng mong muốn được hợp tác với anh Bảo Nguyễn cũng như là anh Victor Vũ ở trong tương lai. Wow, lần đầu tiên Thùy Dung thấy một biên kịch cá tính như vậy luôn đó. Đúng rồi đó Thùy Dung, nhìn bề ngoài thì chắc chắn không ai nghĩ ảnh làm nghề biên kịch đâu, mà đôi khi người ta sẽ nghĩ ảnh là một ca sĩ đó. Tới nữ diễn viên cũng như là những bộ phim mình yêu thích thì Thùy Dung thật sự rất là muốn tám thêm, nhưng rất tiếc thời gian của số phát sóng hôm nay lại sắp hết mất rồi. Vậy thì chúng ta hãy cùng nhau tám tiếp vào ngày mùng 6 Tết nhé Thùy Dung. Còn bây giờ thì cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Hàng Ghế Đầu được đồng hành bởi thương hiệu ghế massage Ogawa. Và quý vị hãy đừng quên chúng ta có hẹn với nhau vào lúc 11 giờ trưa Chủ nhật hàng tuần trên sóng HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh nhé. Thùy Dung, Ninh Hoàng Ngân, chúc mừng năm mới. Xin chào và hẹn gặp lại.